Vậy mình đã lấy được cái main board ra. Ồ, có dấu hiệu gì đây? Đây, dấu hiệu của vào nước đây. Giờ mình sẽ chụp hình lại, một hồi mình sẽ gửi cho anh em. Mình sẽ vệ sinh sạch ngay vị trí này. Xem vị trí này là vị trí gì, có ảnh hưởng hay không. Cái này là dùng con chở rất là nhỏ. Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Fit. Đây là laptop Acer, mã máy là A715-76G. Và máy này tình trạng là không sạc pin. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa máy này xem như thế nào nha các bạn. Mình sẽ kiểm tra cục pin. Giờ hiện tại là 53%. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào. Máy cấp dòng đã nhận dòng. Ở đây báo sạc đang sạc pin đây. Giờ hiện tại là không nhận sạc nè, nhưng máy vẫn ân dòng thấp. Đó, giờ hiện tại nhận sạc rồi ngắt, nhận sạc rồi ngắt. Máy này cũng có khả năng là lỗi pin cao, nhưng hiện tại giờ cục pin của máy này mình không có sẵn. Thì mình sẽ tháo máy ra, mình sẽ kiểm tra bên cái mainboard xem như thế nào. Bây giờ mình sẽ tháo máy ra. Dưới con tem này có một con ốc. Mình sẽ mở tem này ra. Sau đó mình tách mặt D này ra. Mở mặt D ra. Vị trí này còn một con ốc. Lấy mặt D ra. Máy hơi đóng bụi ha. Giờ mình sẽ vệ sinh trước ha. Rồi mình đo cái đường của cục pin lên coi pin này còn nguồn bao nhiêu. Cục pin hiện tại là 15.4V. Sau đó mình sẽ cấp sạc vào. Mình đo là cái chân pin. Hiện tại bây giờ là 15.5V. Báo đèn đỏ là đang sạc đây. Sạc chớp chớp đỏ là tắt. Tắt chớp là mạch sạc pin này đang có vấn đề. Điện áp pin thì vẫn ổn định. Mình chờ xem coi nó có bị giật hay tuột gì không. Mỗi lần đèn pin báo chớp nè, cái đồng hồ nguồn của mình đo là nó cũng có thay đổi nha cả nhà. Đó, có thay đổi nha. Mình sẽ đo cái đường nguồn pin của cái dắt sạc mình vào có ổn định không. Dắt đồ sạc của mình cũng không ổn định ha. Đèn đỏ chớp thì đường nguồn vào nó cũng chớp theo luôn. Bây giờ mình sẽ tháo cái men này ra, rút dắt sạc ra. Tháo cục pin ra. Xem pin này có vặn ốc gì không. Không vặn ốc nào cả. Giờ mình sẽ tháo cái mainboard ra. Tháo toàn bộ những cái cáp ra hết. Cáp dây anten wifi cũng tháo ra luôn. Đây là cáp fan, mình khỏi tháo. Cáp bằng phím nè, cáp led phím, cáp chuột này cũng cáp chuột luôn. Dắt lo pin CMOS thì mình để nguyên nha, mình không tháo. Mình tháo ra là men tự kích nguồn. Tháo dắt cáp màn hình. Sau đó mình sẽ vặn tất cả ốc của mainboard. Và ốc bản lề này là bắt buộc mình cũng phải gỡ ra, mình mới lấy được cái mainboard ra. Nên vị trí đây một con, vị trí đây hai con. Ốc fan. Thì mình nhóm bản lề này lên. Rồi
đó mình nhóm nhẹ cái men lên, quên còn ổ M2. Vậy mình đã lấy được cái men bo ra. Ồ, có dấu hiệu gì đây? Đây, dấu hiệu của vào nước đây. Giờ mình sẽ chụp hình lại, một hồi mình sẽ gửi cho anh em. Mình sẽ vệ sinh sạch ngay vị trí này, xem vị trí này là vị trí gì, có ảnh hưởng hay không. Cái này là dùng con chở rất là nhỏ. Mình sẽ tiến hành mình kiểm tra đường nguồn nha. Cấp nguồn vào, mình đo đây là từ cái dắt DC qua nè, vô nè, từ đây là cái dắt DC vào nè, đây 18.8V qua cực D bên đây 18.8V, và mình kiểm tra cực G ở đây 9.3V, ếch bên đây là 18.8V, nó bị sai số qua nghe cả nhà, qua con phép nè, nó được cực ếch đây thì thông với cực D của con phép bên đây rồi, cũng là 18V nên mình không có kiểm tra. Đây mình sẽ kiểm tra cực G con phép này, hiện tại là 17V. Và hiện tại là con phép này nó sẽ đấu qua hai con phép này nữa. Sẽ tiếp tục mình đo bên đây ra ha, và cực G con phép này 24V là đúng rồi nè, bên đây 24V là đúng. Tiếp theo đây là IC sạc, mình sẽ kiểm tra điều kiện của IC sạc. Vị trí chân số 1 là ngay vị trí này. Đối với men này thì dòng này đời cao, hiện tại mình kiếm sơ đồ thì không có. Mình xem kiểm tra trên IC ha, đây là sử dụng IC là 88379B. Đây là con IC tương đương với con IC đó đây. Mình sẽ kiểm tra đây, đường nguồn DC in hiện tại nó sẽ vào cái chân 18 nè, đây là tự dắt nguồn của mình nè, qua con BD4410. Cái này cũng tương tự nha, chứ không phải là của trên sơ đồ này, thì nó sẽ vào chân 18 và mình sẽ kiểm tra cái chân 18. Đây có nguồn là 18.5V. Sẽ quay lại kiểm tra cái chân số 1 là chân AC in nè, chân nhận cái dắt sạc đó. Vị trí chân số 1 là ngay chỗ này, hiện tại là có 2V có. Rồi chân số 3 là AC OK. AC OK này, cái lệnh này nhận từ IO nè, khiển nè để mở nè. Rồi mình sẽ kiểm tra chân số 2. Chân số 2 ngay vị trí này, rồi có 3V. Tiếp đến là chân tín hiệu sạc là chân 3, chân 4 và chân 5 nè. Mình sẽ kiểm tra cái đường 345. 345 thì sẽ qua ngay cái tiếp điểm này cho vị trí này. Đây có luôn. Có luôn rồi, 345 có đủ. Mình sẽ kiểm tra chân 6, 7, 8. Chân số 6 thông với vị trí này, không có nguồn. Chân số 7 thông vị trí này, không có nguồn. Và chân số 8. Chân số 8 này không có nguồn. Mình sẽ lấy pin mình gắn vào để mình kiểm tra cái cặp phép này xem như thế nào. Tại đây cục pin thì sử dụng là nguồn là 15.4V. Muốn sạc được thì cái đường nguồn này bắt buộc là phải lên tầm khoảng 17V. 17V trở lên thì nó mới sạc pin được. Mình đo nè, chỉ có 15V mấy thôi. Sẽ đo cực G điều khiển của con phép sạc này. Đây, chỉ ra chỉ có 15.4V thôi, thì bằng với đường cuộn dây này luôn. Hiện tại là cái điện thế cấp cho cái đường sạc pin này không đủ, khả năng là IC sạc hoặc phép sạc. Hiện tại bây giờ không có pin để thử, bây giờ mình sẽ làm loại trừ từ từ xem như thế nào nhé cả nhà. Mình sẽ thay thế cặp phép sạc này nha trước. Sẽ thay thế vào trong main board. Giờ sẽ bóc cặp phép trong main board này. Sẽ thay thế cặp phép vào.
Thấy xong mình sẽ vệ sinh liền cho sạch những cái mỡ hàng của mình, và mình cũng chờ cho cái main board này giảm nhiệt độ mình mới thử được. Mình cấp nguồn vào lại và mình đo lại cái cặp phép vừa mới thay nè, không phát hiện gì hết. Em nghi khả năng là cái cục pin này nó lỗi, và em vừa mới là tìm một cục pin mới. Giờ mình sẽ lấy cục pin mới này ra mình thử nha. Sẽ rút nguồn ra, gắn pin vào, cấp nguồn vào. Hiện tại máy ăn dòng là 1.15A, là máy hiện tại đang sạc pin. Mình sẽ đo kiểm tra cho cả nhà xem. Đây, hiện tại là lên là 16.35V, là điện áp nó cao hơn pin. Vậy là đã mở sạc nha cả nhà. Cơ bản cái nguồn là đã đúng hết. Đó là cuối cùng là nguyên nhân là do pin này lỗi. Nếu mình không có pin mà để mình thử á, thì cái máy này mình ngồi mò hoài luôn không bao giờ ra. Bây giờ mình đã xác định được là cái máy này không sạc pin, nguyên nhân là do lỗi pin nha cả nhà. Pin nó vẫn báo phần trăm bình thường nhưng mà nó không lên, vẫn cầm bình thường nhưng mà sạc nó không lên. Đó là nó đã là lỗi của pin rồi. Bây giờ mình sẽ gắp máy lại và báo cho khách thôi. Máy của khách có vào nước nhưng mình đã vệ sinh hoạt động bình thường. Và tình trạng máy là không có sạc pin, nguyên nhân là hư cái cục pin này rồi. Mình sẽ gắp máy vào nha, để main board vào đúng vị trí. Sẽ lấy những cái sợi cáp phía dưới lên, hạ bát bản lèn này xuống. Mình sẽ gắn lại tất cả các giác cáp, cáp màn hình gắn vào, sắt lo, cáp mau, cáp led phím, cáp bàn phím, cáp báo led nè. Tạm thời cáp này mình chưa có vặn vào nha, để mình gắn cái fan rồi mình mới gắn cái cáp này vào. Em sẽ gắn cái M2 vào, vặn ốc lại. Tiếp đó mình sẽ vặn tất cả ốc của cái main board này là vào. Vặn ốc bản lề luôn. Gắn tản nhiệt vào. Vặn ốc lại. Sẽ gắn cái jack fan vào. Cáp anten wifi nằm ngay vị trí này thì mình đưa lại vào đúng vị trí. Gắn sắt cáp vào. Tiếp đến mình sẽ gắn cục pin vào. Gắn jack pin. Bước cuối cùng là gắn mặt D và vặn ốc lại. Vặn hết tất cả ốc.
Chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem video này thấy hữu ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn cả nhà. Chúc cả nhà thành công. Bye bye.